Hello anh em, Mi đã quay trở lại rồi đây. Chắc cũng lâu lắm rồi, kể từ khi tụi mình làm về những nội dung hơi mang hướng kinh dị trong game, nên chắc anh em cũng không còn nhớ mấy nữa. Anh em yên tâm đi, ít làm thôi, chứ không phải là tụi mình bỏ luôn đâu nha. Thế giới game còn nhiều câu chuyện bí ẩn lắm, và tụi mình sẽ chọn lọc ra mấy cái thật ấn tượng để có thể kể cho anh em nghe này. Lần này, tụi mình sẽ mang đến những câu chuyện kinh dị và cực kỳ bí ẩn về một trong những tựa game được chơi nhiều nhất mọi thời đại. Tên này không chỉ gói gọn trong thế giới game mà còn ảnh hưởng ra những lĩnh vực khác và trở thành niềm tự hào của cả một đất nước cơ. Xin giới thiệu với các bạn Pokemon và những câu chuyện kinh dị về tựa game dành cho con nít này. Có một vài câu chuyện còn ảnh hưởng ngoài đời thật chứ không chỉ trong game nữa. Pokemon dễ thương không? Điều đó thì không thể chối cãi. Pokemon hiện giờ đã thoát khỏi một sản phẩm giải trí thông thường mà đã trở thành một biểu tượng, một thương hiệu và còn là một niềm tự hào của đất nước Nhật Bản. Cùng với Mario, Doraemon, Pikachu sẽ luôn là niềm tự hào của đất nước mặt trời mọc. Dù cho là một series game dành cho trẻ con, nhưng lượng người yêu mến Pokemon không chỉ gói gọn cho những cô cậu bé nhỏ tuổi mà còn có cả người lớn, những người đã sống và đã trải qua thời thơ ấu với những cuộc hành trình trở thành nhà huấn luyện Pokemon đại tài nhất này. Đương nhiên, một tựa game có fandom lớn như vậy thì không thể thiếu những câu chuyện creepypasta, những lời đồn thổi về các sự vật, sự việc kinh dị diễn ra trong trò chơi. Và mặc cho là game dành cho con nít và chả có mấy bằng chứng về độ xác thực, những câu chuyện kinh dị của trò chơi này có thể làm người ta ớn lạnh, hoài nghi, sợ hãi, còn dẫn đến cái chết luôn cơ. Thế giới trong các tựa game Pokemon luôn được mô tả là thế giới vô cùng ngọt ngào, màu sắc và vô cùng thích hợp cho Pokemon và con người cùng sinh trưởng và phát triển. Tuy nhiên thật sự thì thế giới này có tuyệt vời như vậy hay không? Từ xưa đến nay, động vật trên đời muốn sống đều phải thỏa mãn những nhu cầu cơ bản của mình. Trong đó chắc chắn, việc ăn uống chính là việc được đặt lên hàng đầu. Không ăn, cơ thể sẽ không có đủ năng lượng và sức mạnh để có thể tồn tại được. Vì thế, từ cái thời ăn lông ở lỗ, tổ tiên chúng ta đã biết săn bắn, hái lượm để tìm kiếm nguồn lương thực của mình. Đặc biệt là thịt đến từ các loài sinh vật khác với khả năng cung cấp một lượng protein và chất dinh dưỡng cần thiết rất cao. Nói đến đây thì chắc chắn anh em cũng hiểu ra phần nào rồi không ạ? Trong thế giới Pokemon này, con người ăn gì để sinh sống đây? Đó hoàn toàn là câu hỏi vô cùng tự nhiên, nhưng khi nghĩ đến người ta lại rùng mình. Như theo mô tả, thế giới Pokemon hoàn toàn chỉ có Pokemon, không có bất kỳ một loại động vật nào khác. Như vậy có nghĩa, nếu như con người mà thèm thịt, họ sẽ sử dụng chính những Pokemon xinh xắn, đáng yêu kia chế biến thành món ăn như bình thường. Đó hoàn toàn không là một ý tưởng gì hay ho cho lắm với một tựa game dành cho con nít. Cái giả thiết mà Mi Game còn có thể nghĩ ra thì làm sao mấy người tạo ra Pokemon lại không biết chứ? Thế là trong các anime hay manga liên quan đến Pokemon, họ đã đổi hết đồ ăn, thức uống, trong đó bằng bánh mì và trái cây toàn bộ. Tuyệt nhiên không có chút thịt nào được xuất hiện, một nước đi cũng rất hay ho, không cần đi lại đâu. Nhưng như vậy chưa phải là toàn bộ sự kinh dị về vùng đất này. Mọi người hãy thử nghĩ xem, có ai đời người ta lại giao những con Pokemon có sức mạnh vô cùng khủng khiếp, đủ khả năng rời non lấp bể cho những đứa con nít để trở thành nhà huấn luyện Pokemon hay không? Xuyên suốt tựa game, hình dạng những thanh niên, những người đàn ông trưởng thành, trai tráng gần như không hề xuất hiện hoặc xuất hiện vô cùng ít. Cả một thị trấn chỉ toàn người già và cả mấy ông bà cô sinh sống mà thôi. Đến cả nhân vật chính là chúng ta cũng chỉ sống chung với mẹ chứ không thấy cha đâu cả. Vậy điều gì đã xảy ra làm cho toàn bộ đàn ông trẻ khỏe trên thế giới này biến mất? Họ đã đi đâu và tại sao lại gần như là tuyệt chủng? Và để cho bọn trẻ con vắt mũi chưa sạch phải lãnh trách nhiệm trở thành nhà huấn luyện Pokemon. Chứ tôi nói thật, hồi nhỏ mà tót ra đường chơi giữa trưa là bị quất cả mấy roi rồi về ngủ. Chứ ở đó mà mơ mộng trở thành huấn luyện viên Pokemon đi khắp đất nước, nghe thì thấy nó phi lý vãi luôn. Còn các bạn nghe xong thì có thấy thế giới Pokemon yên bình thật không ạ? Câu chuyện đáng sợ nhất, nổi tiếng nhất đương nhiên phải được nhắc đến trong cái video này. Lavender Town được xem là creepypasta kinh dị nhất, đáng sợ nhất và ám ảnh nhất trong cả series Pokemon. Sự đáng sợ của nó không chỉ đến từ những lời đồn thổi mà còn là những số liệu ngoài đời thực càng củng cố cho sự đáng sợ về câu chuyện này. Dù là fan hay là non-fan của Pokemon, chắc hẳn ai cũng từng nghe qua một lần hiện tượng hoa oải hương trên. Ngày xưa, vào những năm tháng mà người ta còn thịnh chơi game trên máy Game Boy chứ không phải là những chiếc điện thoại thông minh như bây giờ. Vào năm 1996, Nintendo đã cho ra mắt Pokemon Red and Green và là phiên bản game Pokemon đầu tiên xuất hiện và là bản gốc của loạt series đình đám này. Dù chỉ là mới ra mắt nhưng Pokemon Red and Green đã thu nhận được thành công vô cùng vang dội.
Phiên bản Pokemon Red and Blue sau đó ra mắt cùng năm cũng rất được yêu thích và lọt vào top 100 game hay nhất mọi thời đại trong nhiều năm. Thế nhưng mọi chuyện trở nên rắc rối khi tựa game này phát hành chính thức một thời gian. Không biết có phải vô tình không, nhưng sau khi Pokemon Red and Green phát hành, người ta ghi nhận một số lượng các ca tự tử tăng đột biến. Đặc biệt, những ca này đều rơi vào độ tuổi từ 10 đến 15 tuổi, độ tuổi mà tựa game Pokemon này nhắm vào. Khi bên cảnh sát tiến hành điều tra, họ đã phát hiện rằng các nạn nhân này đều đã từng chơi hoặc tiếp xúc qua với Pokemon Red and Green. Do đó họ không loại trừ khả năng tựa game này chính là một phần nguyên nhân gia tăng những vụ tự tử ở đây. Chi tiết hơn thì nhiều người cho rằng chính bản nhạc nền của Lavender Town, một bản đồ trong game, là nguyên nhân gây ra những vụ tự sát. Nói qua một chút về Lavender Town, đây là một thị trấn tọa lạc tại một nghĩa trang cực lớn và nổi tiếng là có ma. Thực tế thì trong game thì người chơi hay ghé qua các thành phố này để săn tìm những Pokemon hệ ma như Gastly hay là Howler, nên Lavender Town có phần âm u, tĩnh mịch hơn các địa điểm khác trong game. Và để phù hợp với các mood đó, âm nhạc chủ đề của khu vực này cũng phải phù hợp với không khí. Và chính điều đó đã gây ra những vấn đề nghiêm trọng cho người chơi nhỏ tuổi. Bài hát bị đánh giá là quá ghê rợn, có những âm thanh tần số cao đã gây ảnh hưởng tiêu cực đến não bộ trẻ con, dẫn đến những game thủ nhỏ tuổi này đã tự sát sau khi chơi xong. Ở Lavender Town, người ta còn truyền tay nhau một Pokemon vô cùng quái dị khác. Nó không có tên mà chỉ ghi số là 731 và sở hữu level 0. Nó được mô tả là một Pokemon không có hình dáng cụ thể mà là sự tổng hợp của 22 bức hình vô cùng bí ẩn. Hơn thế nữa, khi chiến đấu với 731, bản nhạc nền sẽ phát nhanh gấp 2 lần và người chơi sẽ chẳng có cách nào hạ được 731 dù nó chỉ ở cấp độ 0 mà thôi. Còn nếu bạn cố bắt con Pokemon này thì sẽ bị trao máy và chỉ còn cách khởi động lại thôi. Chả biết đó là thật hay không, nhưng hiệu ứng Hoa Oải Hương, tên để gọi về câu chuyện tự tử tại Lavender Town, được lan truyền một cách nhanh chóng và trở thành một dạng truyền thuyết mà người ta tin sái cổ. Ngoài thực tế thì dù bị đánh giá là một trong những giai điệu ám ảnh nhất thế giới, nhưng chưa chắc nhạc nền của Lavender Town có thể giết chết bất cứ ai. Tuy nhiên do quá ghê rợn đối với cả người lớn, nên sau này nhà phát triển game đã thay đổi nhạc nền của Lavender Town để phù hợp với trẻ con hơn. Ông nào muốn nghe thử thì cứ nghe nha, nhưng báo trước là nó vô cùng khó chịu đó nha. Sau Pokemon Red and Green, các phiên bản về sau của dòng game này có ít các câu chuyện kinh dị xoay quanh trò chơi, mà dù có thì cũng không ấn tượng như vụ Lavender Town cả. Tuy vậy, vẫn có một câu chuyện mà mỗi khi nhắc đến, người ta lại giận tóc gáy. Đó là một phiên bản Pokemon Silver vô cùng đặc biệt. Khi mà chơi xong thì game thủ sẽ ngay lập tức hối tiếc vì chơi cái game này. Câu chuyện này có cái tên là Pokemon Lost Silver, là lời tâm sự của một tài khoản trên mạng xã hội khi đang chơi Pokemon Silver, thuộc phiên bản Pokemon Gold và Silver được phát hành vào năm 1999. Thực tế, chàng trai này muốn mua phiên bản làm lại là Heart Gold và Soul Silver cơ, nhưng game chưa về nên thôi, mua game cũ về cày mà giá cũng rẻ nữa. Ấy vậy mà đây là tựa game đáng sợ nhất mà anh chàng này từng chơi. Trò chơi bắt đầu cũng khá là bình thường như những bản game Pokemon khác. Thế nhưng điều đặc biệt đó chính là không cho phép người chơi bắt đầu với new game, mà chỉ được sử dụng duy nhất cái save còn lại trong game. Với nhiều người, việc chơi lại phần chơi của người chơi khác với đầy đủ những điểm đã thiếu, những bí ẩn đã được khám phá, chẳng phải là điều gì hấp dẫn cho lắm. Không còn cách nào khác, anh chàng của chúng ta quyết định bấm vào file save này. Trải nghiệm của bản save này là một trải nghiệm chưa từng có trước đây, mà mang đầy màu sắc ám ảnh và ớn lạnh. Người chơi sẽ vào vai một nhà huấn luyện Pokemon với lượng giờ chơi khổng lồ 999,59 giờ chơi. Có full tiền và đầy đủ 251 Pokemon trong Pokédex. Có thể thấy, người chơi trước đã vô cùng tâm huyết khi đã cày cuốc gần như toàn bộ không thiếu thứ gì, thế nên gần như chả còn mấy việc để làm. Dù vậy thì những thứ bí ẩn vẫn còn nằm tuốt phía sau. Đội Pokemon mà nhân vật này đang sử dụng là gồm 5 con Unknowns và một con Pokemon thứ 6 có tên là Hurry. Trong suốt quá trình chơi, các Pokemon thay đổi liên tục mà người chơi không có cách nào can thiệp được, và tất cả chúng đều ẩn chứa những thông điệp vô cùng đáng sợ. Nhưng tất cả vẫn không đáng sợ bằng cách càng chơi, chúng ta càng thấy nhân vật và các Pokemon chết dần chết mòn trong vô vọng. Những Pokemon bị đánh bại sẽ biến mất không một dấu vết như đã chết vậy. Còn các nhân vật của chúng ta thì dần dần mất đi những bộ phận của cơ thể. Lúc đầu là 2 tay, sau đó là 2 chân và từ từ chỉ còn mỗi cái đầu với đôi mắt đẫm máu đang nhìn chúng ta một cách tuyệt vọng. Mọi diễn biến trong game càng trở nên đáng sợ khi người chơi dần dần nhận ra mình đã chết và chỉ còn có một linh hồn vất vưởng trong thế giới Pokemon.
Các thông điệp thông qua các Pokemon càng lúc càng quái đản khi nhắc về cái chết, chạy trốn và nhiều thứ ớn lạnh khác. Cái kết của game chính là khi bạn hoàn toàn trở thành một linh hồn, nhận ra mình đã chết. Các Pokemon Unknown lần này ghép thành từ im dead và màn hình hiện lên một dòng chữ RIP. Nếu đây chỉ là một câu chuyện được kể lại với nhau thôi thì cũng chả có gì đáng nhắc đến. Nhưng điều đáng sợ là nó còn có cả video toàn bộ gameplay luôn, như một bằng chứng đanh thép về việc câu chuyện kinh dị này có tồn tại chứ không phải là sản phẩm tưởng tượng. Hiện nay, video về cái Pokemon Lost Silver này vẫn còn. Bạn có thể Google nó để xem qua cho biết nha. Nghe toàn bộ câu chuyện, chắc chắn không ít anh em chặt lưỡi. Cái này chắc chắn là do con người làm rồi, chứ có gì bí ẩn, kinh dị thật sự của game đâu. Đúng là cái bản game này chắc chắn đã bị người khác nhúng tay vào. Nhưng cái vấn đề thực sự của nó là nội dung kia kìa. Mấy bạn thử nghĩ xem, lý do gì để một kẻ muốn biến tựa game dành cho con nít dễ thương như thế này trở thành một trải nghiệm về sự tuyệt vọng và cái chết không thể ớn lạnh hơn như thế này? Chuyện gì xảy ra với thằng cha này thế? Phải chăng là bản thân kẻ tạo ra bản game này có những vấn đề riêng của mình nên quyết định thay lời muốn nói bằng cái con game này chăng? Mà nói chung, lý do gì đi chăng nữa, thằng cha này nên đi gặp bác sĩ gấp, không có ngày lại gây họa cho xem. Mỗi năm phát hành 2 phiên bản, y hệt nhau mọi thứ, chỉ trường màu sắc chủ đạo là truyền thống bao nhiêu lâu nay của series Pokemon. Tuy nhiên, thiên hạ lâu lâu vẫn tìm ra những thứ gì đó rất đặc biệt, rất khác người mà không một ai ngờ đến. Pokemon Black. Nhiều người nghe qua sẽ liên tưởng đến phiên bản Pokemon Black and White được ra mắt vào năm 2010. Thực tế đây là tên gọi của một phiên bản Pokemon Red and Blue được sản xuất năm 1996. Điều đặc biệt của phiên bản này chính là một màu đen bao phủ toàn bộ băng game, toát lên một sự bí ẩn vô cùng kỳ lạ. Nhiều người còn cho rằng đây là bản game duy nhất được phát hành trong toàn bộ lịch sử của series luôn cơ. Nhìn chung thì Pokemon Black khởi đầu không khác gì bản chính Red and Blue cả. Người chơi sẽ gặp mặt giáo sư Oak và được quyền lựa chọn Pokemon đồng hành với mình. Thế nhưng điểm khác biệt của phiên bản này chính là người chơi có 4 quyền lựa chọn Pokemon, chứ không phải 3 Pokemon như thông thường. Ngoài Charmander, Squirtle và Bulbasaur ra, thì game thủ có thể lựa chọn Pokemon thứ tư là Ghost. Còn Pokemon này thì hoàn toàn khác với 3 con còn lại. Ngay từ khi bắt đầu, nó đã có cấp độ 5 và chỉ sở hữu đúng một tuyệt chiêu duy nhất, Curse, nghĩa là nguyền rủa. Cho những ai chưa biết thì phiên bản 1996 thì chiêu Curse chưa được đưa vào game, nên có thể xem đây là một đặc điểm quái dị. Và mọi thứ sẽ còn dị hơn khi hành trình khám phá game sẽ trở nên kỳ dị, không giống bình thường, nhất là khi bạn cùng với Ghost chiến đấu. Giai đoạn chiến đấu của người chơi trở nên vô cùng đơn giản khi tất cả Pokemon khi đối đầu với Ghost đều tỏ ra vô cùng sợ hãi và không thể chiến đấu. Đặc biệt hơn, mỗi khi Ghost dùng Curse, đối phương sẽ rên rỉ với một tần số thấp cực kỳ giận người và sau đó biến mất hoàn toàn như đã chết. Khi đấu với nhà huấn luyện khác, bạn sẽ có 2 lựa chọn, một là Run, hoặc là dùng Curse lên thằng nhà huấn luyện và làm họ biến mất khỏi trò chơi. Nếu sau đó bạn quay lại nơi trận đấu từng diễn ra, nó sẽ hiện lên từng ngôi mộ chứ không còn bất cứ người nào ở đó. Trò chơi vẫn tiếp tục như bình thường cho tới khi gần kết thúc, game sẽ hiện lên dòng chữ nhiều năm sau đó. Lúc này thì bạn đã trở thành một ông già chống gậy, tay không tấc sắc, trong túi đồ cũng không còn Ghost nữa. Dù cho trước đó bạn có dùng cách nào cũng không gỡ Pokemon này ra khỏi đội được. Lúc này thì Ghost xuất hiện và yêu cầu chiến đấu với chúng ta. Một ông già yếu ớt làm cách nào để có thể chống cự lại một Pokemon? Người chơi cũng không thể cầu cứu ai khác, vì lúc này toàn bộ con người sống trong đây đều đã bị bạn và Ghost giết hại. Bạn cũng sẽ tự mình cảm nhận cảm giác bị Ghost giết dần giết mòn, và sau khi nó thực hiện Curse, bạn sẽ hoàn toàn biến mất không dấu vết. File save của game cũng sẽ bị xóa sạch nhưng chưa có gì xảy ra. Còn tại sao Ghost xuất hiện và làm như vậy thì đến bây giờ vẫn chưa có lời giải thích thỏa đáng. Thế giới Pokemon vô cùng rộng lớn và ẩn chứa quá nhiều bí ẩn. Đặc biệt là câu chuyện riêng về Pokemon luôn là tâm điểm chú ý và tìm tòi của khán giả. Ẩn sau ngoại hình dễ thương kia là những câu chuyện mà khó ai có thể tưởng tượng lại đau lòng đến như vậy. Trong số các câu chuyện của các Pokemon, tiểu sử và nỗi buồn của Cubone có lẽ là điều làm mi game ấn tượng nhất. Như theo mô tả của nhà sản xuất, Cubone là một Pokemon có hình dạng như một chú khủng long nhỏ. Trên đầu Cubone luôn đội một chiếc đầu lâu từ người mẹ đã chết của mình, và luôn đội nó bất kể khi nào, nên đến thời điểm hiện tại chả ai biết được khuôn mặt thật sự của Pokemon này. Ngoài ra thì Cubone cũng được sử dụng khúc xương của mẹ mình để làm vũ khí. Nhìn chung thì nhìn hơi đầu gấu vậy thôi, chứ cậu nhóc này khá là dễ thương. Nhưng đó chưa phải là tất cả về Pokemon này, mà câu chuyện về cuộc đời cậu thực sự rất bi thảm.
Cubone còn được gọi với cái tên là Pokemon cô đơn vì cậu chàng thường có xu hướng đi một mình và tránh xa những mối quan hệ xã hội như kết thân với Pokemon khác hay là các huấn luyện viên. Đó là di chứng của nỗi đau mất mẹ khi mà chú Pokemon này đã phải chịu đựng khi còn rất nhỏ. Người ta nói rằng mỗi khi đêm xuống, họ sẽ nghe được tiếng Cubone khóc thương vì cái chết của mẹ mình. Âm thanh tiếng khóc của cậu làm rung động chiếc xương sọ đang đội trên đầu, làm nó phát ra tiếng kêu rên rỉ và bi ai như gợi lên những khoảnh khắc cuối cùng mà Cubone ở bên mẹ. Dù cho tiếng khóc của Cubone sẽ thu hút kẻ thù thiên địch của cậu, Medibus, đến cả khóc thương cho nỗi đau của mình, Cubone cũng không có một chút an toàn. Còn nỗi thống khổ nào hơn thế nữa. Nhiều người cho rằng khi tiến hóa và trở nên mạnh mẽ hơn, Cubone có thể vượt qua được nỗi đau này. Thế nhưng tình hình thì hoàn toàn ngược lại. Alola Marowak, một dạng tiến hóa của Cubone, không chỉ đau khổ hơn mà giờ đây nó mang trong mình sự thận hù to lớn. Alola Marowak liên tục săn đuổi Medibus bất kể mọi lúc mà chúng có cơ hội. Có lẽ loài Medibus chính là kẻ tấn công hai mẹ con Cubone, và mẹ Cubone đã hy sinh thân mình trong khi cố gắng bảo vệ đứa con bé bỏng của mình. Rõ ràng đây là một cuộc tập kích khi loài chim này trông thấy một Pokemon cái chuyển dạ và chúng đã lên kế hoạch tấn công. Mẹ của Cubone kiệt sức sau sinh, làm sao chống đỡ được một cuộc tấn công hội đồng như vậy. Tất cả những gì mà nó có thể làm chỉ là cố gắng bảo vệ đứa con bé bỏng của mình. Chứng kiến người mẹ yêu thương của mình chết trước mặt, bạn kêu Cubone có thể tha thứ được hay không? Mi-game nghĩ là không rồi. Thực hư về cái chết của mẹ Cubone vẫn chưa được xác nhận chính xác. Thế nhưng dù cho nó có là gì đi chăng nữa thì cậu nhóc Cubone này đã phải rất mạnh mẽ để có thể sống sót trong thế giới này. Và nếu đây chỉ là câu chuyện của Cubone, hãy thử tưởng tượng về thế giới của Pokemon sẽ còn đáng sợ như thế nào. Ngoài Cubone ra, còn rất nhiều câu chuyện khác về các loài Pokemon cũng kinh dị không kém. Như các Pokemon hệ Ghost đa phần đến từ sự oán giận và mong muốn của người chết tích tụ mà thành. Trong khi có Pokemon cứ chìm mãi trong giấc ngủ và những cơn ác mộng của mình không thể thoát ra được như Komala. Bề ngoài của chúng vô cùng đáng yêu và dễ thương, nhưng không có nghĩa là cuộc sống của chúng lại dễ dàng như vậy. Và đó đều là những câu chuyện kinh dị mà Mi-game ấn tượng nhất xung quanh trò Pokemon. Anh em ấn tượng với câu chuyện nào ạ? Quả thật là dù không có gì gọi là sự thật 100%, nhưng các câu chuyện này đã góp phần tô điểm cho thế giới Pokemon và góp phần thu hút những người tò mò đến để tìm hiểu về một trong những trò chơi vĩ đại nhất lịch sử. Sắp tới, thế giới Pokemon sẽ bước lên một thể loại mới là MOBA, tương tự như Liên minh huyền thoại hay Dota 2 vậy ạ. Anh em nào yêu thích chuẩn bị tinh thần try hard là vừa rồi đấy ạ. Và tôi cũng có một thông báo nho nhỏ cho anh em đây, là kể từ video này trở đi, Mi-game sẽ có thêm một tiết mục vào cuối video, đó là đọc những comment xạo lìn của anh em. Các ông muốn tôi đọc cái gì nào? Từ chúc mừng sinh nhật cho tới tỏ tình crush thì hãy cứ comment nha. Mỗi video tôi sẽ chọn ra 5 comment xạo lìn nhất và đọc nó vào cuối video. Nên là anh em muốn lên TV thì hãy tích cực bình luận nha. Đừng quên khung giờ 18 giờ thứ hai, thứ tư, thứ sáu mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình, cũng như là để xem comment có được đọc hay không nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.